Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với buổi tập luyện Hama Press. Với buổi tập luyện ngày hôm nay thì Kim sẽ giới thiệu cho các bạn các lỗi sai thường gặp phải khi mà chúng ta thực hành. Bây giờ thì Kim sẽ làm mẫu tư thế nền tảng của Hama Press tầng 1 thì chúng ta sẽ đặt hai lòng bàn tay chạm nhau ở ngón tay giữa. Thì khi đó chúng ta sẽ đặt ở giữa rốn của chúng ta. Đây là cái vị trí đan điền. Vị trí này là cái vị trí mà khi mà chúng ta tập luyện khí công hay là chúng ta muốn tích trữ năng lượng thì nó sẽ nằm ở cái vùng bụng dưới của mình cũng như là cái đan điền. Khi mà các bạn đặt hai tay ở vị trí này là mình đang bế cái năng lượng của mình lại để mình vận khí, rèn luyện cái nội khí ở bên trong. Đó là cái ý nghĩa của cái tư thế nền tảng này. Rồi bây giờ Kim sẽ thực hành thử cho các bạn xem mẫu một lần. Tiếp theo thì Kim sẽ thực hành cái Hama Press vòng cuối của tầng 1. Ở đây thì Kim sẽ liệt kê ra một số những cái lỗi mà các bạn thường gặp. Các bạn để cái tư thế nền tảng thì hai cái bàn tay không ngang đan điền. Đan điền là cái vùng ở trước rốn của mình. Và cái lưng của các bạn khi mà ngồi á thì cái xương chậu nó không được lật lên như thế này. Mình lưu ý là mình sẽ lót một cái gối và mình ngồi khoảng tầm 2/5 cái mông lên thôi, để mình lật cái xương chậu lên và lưng mình thẳng, cổ vai thẳng. Và mình vào cái tư thế nền tảng như thế này, ngực mở. Đây là cái tư thế nền tảng đúng của Hama Press tầng 1. Lúc đầu ấy mình hít lên như thế này thì có những người sẽ giữ cái đầu không có ngước cổ lên thì đây là sai. Tại vì khi mà mình hít lên được đến đây thì cái khí của mình đang vận lên đến đây rồi. Thì bắt đầu là chỗ này là nó sẽ có một cái cơ chế tự nhiên là mình muốn ngước lên để mình hít vào thêm nhiều cái không khí mới vào trong cơ thể và để cho cái ống thở của mình nó thẳng lên trên như thế này. Đó là cái lỗi dễ sai thứ nhất. Và các bạn cũng không có chạm lên được đến cái gốc của cằm. Đó là cái lỗi sai thứ hai. Các bạn cứ nhớ là hơi thở của mỗi người dài và ngắn nó khác nhau. Cho nên cái việc mà cái tay của chúng ta đưa lên đến cằm có sớm hay là muộn là nó do cái hơi thở của mình. Lúc đó mình hít hết cái hơi hít vào hay chưa. Ví dụ như bây giờ mình hít vào mà đến đây là mình cảm thấy mình không còn hít vào được nữa thì là cái tay mình nó đã phải chạm đến cái cằm rồi. Và lúc này là mình sẽ thở mạnh ra ngoài. Rồi cái lỗi thường gặp mà khi mà các bạn sai nữa là các bạn đẩy thẳng ra ngoài luôn. Sau khi mà hít vào, Kim thấy là các bạn đẩy thẳng ra ngoài luôn. Thì như thế này thì chưa được. Tại vì mình sẽ cần phải thở ha ra, đẩy cái luồng không khí đi thẳng xuống dưới. Nhưng mà lúc này đây là mình đang giống như là mình vận cái khí để đào thải những cái năng lượng dư thừa, những cái độc tố tích tụ đi thẳng ra bên ngoài. Cho nên là nó sẽ phải cần hướng xuống. Hướng xuống xong rồi đến giữa rốn thì mình bắt đầu nghiêng sang trước một chút, khoảng một góc 45 độ để mình giữ cho
cái phần lưng của mình được thẳng. Các bạn cứ hình dung là khi mà hít vào lên đến đây, xong rồi mình thở ra là cái đường đi xuống. Ngang rốn. Xong bắt đầu là cái động tác của mình nghiêng cái lưng về phía trước và đẩy hết ra ngoài, căng duỗi toàn bộ cơ thể. Và lúc này là lúc mà cái cơ thể của mình căng nhiều nhất. Toàn bộ các cái cơ của mình là căng hết biên độ ra luôn, hết hơi luôn. Xong sau đó mình sẽ lật bàn tay lại, hít vào chậm rãi nhẹ nhàng, trả về cơ thể như ban đầu. Thì cái lỗi sai thứ ba thường gặp á là các bạn thở ha ra mà nó không có đẩy một cái hơi mạnh ra, mà các bạn như thế này. Ha, là cái này là bình thường mọi người hay làm. Nhưng mà cái kỹ thuật của cái High Rest tầng 1 á, khi mà mình thở ha, mình sẽ muốn là tống cái hơi ha mạnh đầu tiên ra bên ngoài, giống như thế này. Ha, ha, ha. Đó, thì mình sẽ tống được nhiều những cái không khí mà mình mới hít vào. Để đến vùng rúng cái rốn của mình á, là mình không còn hơi hít vào nữa. Tức là khi mà mình đẩy hết cái tay đi thẳng xuống dưới thì các bạn làm sao mà cho đến khi nào mà hơi của mình thở ra gần hết rồi thì cái tay nó đã xuống đến rốn rồi. Để khi mà các bạn bắt đầu nghiêng người về trước cho thẳng lưng và đẩy hết hơi ra ngoài như thế này thì các bạn đang đẩy những cái khí gas, trượt khí hay là những cái khí dư thừa ở vùng bụng dưới hay các cái vùng rỗng của các cơ quan nội tạng ra hết bên ngoài như thế này. Thì lúc đó các bạn đẩy ra là đẩy ra cái khí hư, chứ không phải là đẩy ra cái không khí mà mình mới hít vào nữa. Chính vì vậy á, chúng ta hãy nhớ là ha mạnh ra bên ngoài như thế này và ha. Tới đây là hết hơi hít vào rồi đó. Rồi, bắt đầu cái kỹ thuật mà các bạn hay sai ở cái giai đoạn này là các bạn không có thắt chặt cái cơ bụng của mình lại. Đến đây á thì việc đầu tiên là mình phải thắt chặt cơ bụng lại. Thì các bạn có thể quan sát cái vùng bụng của Kim. Bây giờ là bụng bình thường này nhé. Rồi bây giờ khi mà mình thắt chặt cơ bụng lại là nó sẽ thẳng vào như thế này. Rồi thì khi mà mình thắt chặt cơ bụng lại thì mình tạo được một cái áp lực để mình nén lại, mình đè cái khí hư nó đi ra ngoài theo cái vòng xoay của tay của mình. Bắt đầu khi mà thắt chặt cơ bụng rồi thì cái yếu tố kế tiếp mà mình cần lưu ý là mình sẽ nghiêng người về phía trước để mình lật cái xương chậu lên. Và lúc này á, cái cơ thể của mình rất là vững chãi và cái lưng của mình nó nghiêng khoảng 45 độ như là một cái tấm ván như thế này. Chứ cái lưng của mình không thẳng như thế này mà mình đẩy ra. Các bạn hình dung là cái lưng của mình khi mà mình ngồi tập là nó sẽ thẳng. Nhưng mà khi mà mình bắt đầu đẩy ra ngoài ấy, thì mình thắt chặt cơ bụng và cái lưng mình nghiêng xuống như thế này. Rồi mình mới đẩy hết ra ngoài. Đây, Kim sẽ làm thử từ cái giai đoạn này cho các bạn. Khi mà đến bụng rồi là hết hơi mà mình hít vào thì mình bắt đầu nghiêng người, thắt chặt cơ bụng, nghiêng người về trước và đẩy hết hơi ra ngoài. Đấy, kết thúc như vậy là đúng động tác. Các bạn có thể thấy là Kim vẫn giữ được cái lưng rất là thẳng và toàn bộ các cơ của Kim rất là căng. Cơ mông á, mình muốn căng là mình phải hơi nhíu mông lại, rồi mình căng cái bờ mông lên và căng luôn cơ đùi. Và đặc biệt là lúc này cơ bụng vẫn giữ thắt chặt rất là căng, cơ liên sườn cũng căng và toàn bộ cơ lưng, cơ vai thẳng hết ra bên ngoài như thế này, rất là căng luôn. Rồi sau đó mình mới hít vào một hơi chậm rãi, mình lật bàn tay kéo nhẹ vào trong. Thì lỗi sai thường gặp ở cái động tác này á, là chúng ta chỉ kéo vào trong, hít vào nhưng mà chúng ta không mở ngực lên. Đúng của nó là sẽ như thế này, kéo vào trong, hít vào, từ từ trả cái lưng về thẳng. Và lúc này là ưỡn ngực lên trên cao, mở toàn bộ cái khoang ngực và mở rộng cái dung tích phổi để hít vào thật nhiều những cái oxy tươi mới. Rồi sau đó mình thở ra chậm rãi thì hai tay là sẽ đi xuống từ từ. Thở càng chậm càng tốt. Cái kỹ thuật này á, thì ít người sai ở cái giai đoạn này nhưng mà mọi người thường thở ra rất là nhanh. Mình cần phải thẳng xuống như thế này và chậm rãi, càng chậm càng tốt. Xuống đến đây là coi như là kết thúc cái động tác của High Rest tầng 1 của mình.
Vashna Group. New vision, new life.